Chào mừng cô bác, anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Cooking with Hana Phùng. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana vào bếp chuẩn bị món chè trôi nước cho rằm tháng 8 sắp tới. Món chè này Hana tạo kiểu theo bánh trung thu. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm bột màu trắng, Hana sử dụng 100g bột nếp, thêm vào 6g bột khoai tây. Sau đó mình rây đều và cho từ từ 85ml nước sôi vào trộn đều. Mình sẽ nhồi cho bột thành một khối dẻo mịn là được. Bột sau khi nhồi xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bọc phút ráp lại để tránh bị khô bột. Để làm màu hồng nhạt thì Hana sử dụng 50g bột nếp, 6g tinh bột khoai tây, mình cũng rây đều. Phần nước thì Hana sử dụng 35ml nước sôi, 10ml nước củ dền. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích màu khác, mình cũng có thể thay thế. Mình cũng cho vào trộn đều và mình nhồi mịn, sau đó mình bọc kín lại. Phần bột màu hồng đậm thì mình cũng làm giống như phần bột màu hồng nhạt. Hana sử dụng 50g bột nếp, 6g tinh bột khoai tây. Phần nước thì mình dùng 20ml nước củ dền và 25ml nước sôi. Mình cũng trộn đều, nhồi thành khối mịn và bọc kín lại. Sau đó để phần bột này nghỉ khoảng 20 phút. Đây là phần nhân đậu xanh. Phần nhân này Hana chia sẻ rất là nhiều lần trong các món chè trôi nước của Hana. Hana có để đường link phía dưới, cô bác, anh chị và các bạn vui lòng xem lại nhé. Mình sẽ chia nhân khoảng 25g trên một viên, sau đó mình bọc lại để qua một bên. Trong khi chờ bột nghỉ thì mình sẽ nấu phần nước đường. Mình sẽ đun sôi 500ml nước. Sau khi nước sôi thì cho vào 150g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối, 20g gừng khái sợi. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Bột sau khi để nghỉ 20 phút nếu bị khô thì cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm vào 1 muỗng cà phê nước nóng. Mình nhồi sơ lại là khối bột sẽ dẻo mịn. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu tạo hình bánh. Hana sẽ lấy một phần bột trắng là 17g, một phần bột màu hồng là 8g. Mình sẽ xe dài khối bột màu trắng, chia khối bột màu hồng thành làm hai, xe dài và đặt lên khối bột màu trắng. Sau đó mình sẽ vê dài và cuốn tròn lại. Mình sẽ ấn dẹp bột, sau đó bọc nhân vào vo tròn lại và để qua một bên. Khi tạo hình xong, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ bọc phút ráp lại để tránh bị khô bột. Sau này khi mình đóng bánh sẽ bị nứt. Một cách tạo hình khác là Hana sử dụng 4 viên bột màu trắng, mỗi viên 25g. 3 viên bột màu hồng gồm có 2 viên bột hồng nhạt và 1 viên bột màu hồng đậm, mỗi viên là 20g. Mình sẽ ấn dẹp và đặt xen kẽ các màu lên nhau. Màu hồng đậm thì cô bác, anh chị và các bạn cho vào chánh giữa.
Sau khi đã đặt hết những khối bột xen kẽ với nhau thì mình sẽ lấy một cây dao và mình cắt ở chánh giữa chia làm hai. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ lấy dao bén. Mình đừng ấn xuống, mình cắt từ từ. Vì ấn xuống thì đường vân nó sẽ bị lem không đẹp. Và mình cũng tạo hình và cho nhân vào vo tròn lại. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng thêm màu lá dứa hoặc màu lá cẩm cũng được. Ở đây Hana sử dụng hai màu, màu củ dền và màu lá dứa. Hana cũng tạo hình tương tự như vậy. Trước khi đóng bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thoa dầu chống dính cho khuôn. Phần viên bột mình đừng để viên tròn, đóng bánh sẽ khó và không đẹp. Mình sẽ dùng tay ép 4 cạnh bột lại. Sau đó đặt bột lên một miếng giấy chống dính. Cho khuôn vào, nhấn từ từ. Và sau đó mình sẽ thả ra. Đây là phần bột Hana vừa đóng xong, rất là sắc nét và màu sắc cũng rất là đẹp. Để tạo hình viên chè có hoa văn màu hồng và phần bột phía dưới màu trắng, thì Hana sẽ lấy 20g bột màu trắng. Phần này mình sẽ gói nhân lại vo tròn để qua một bên. Phần bột màu hồng trước khi làm, cô bác, anh chị cũng nhớ quét khuôn chống dính. Sau đó mình ấn dẹp viên bột lên. Phần bột màu trắng, cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ dùng tay ép 4 mặt bột lại. Sau đó mình cũng từ từ đóng bánh. Phần bột trong công thức Hana sử dụng làm được khoảng 12 viên chè. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm thêm, mình có thể nhân lên. Để giúp những viên chè không bị bay màu và không bị mất nét, thì mình sẽ hấp ở lửa nhỏ khoảng 20 phút. Sau 20 phút thì mình tắt bếp và nhắc sang một bên. Mình sẽ để nguội thêm 5 phút. Vì nếu mình lấy ra liền, những viên chè này rất là dễ bị bể. Sau 5 phút là nguội bớt, thì mình chuyển những viên chè này vào son nước đường. Hana mới học thêm được một cách là nếu mình để những viên chè sau khi luộc hoặc hấp vào nước đường và đun sôi lại, thì chè rất dễ bị lại bột và bị cứng. Vì vậy, những viên chè này mình chỉ cho vào nước đường để khoảng 30 phút, không cần hâm lại là mình có thể dùng được. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.